Xin chào anh em nhé. Shop bên em vừa về cám hạt protein Đài Loan. Bên em có 3 vị vừa về xong là vị thơm này, tanh, hoa quả tổng hợp. Cách dùng là 500g cám lèn cộng với 500g hạt protein nhé. Mồi xả thì là trộn tỷ lệ một mồi và 3 nước. Mồi câu thì thêm chút nước tùy cách đánh. Có thể đánh kèm hương liệu tùy thời tiết. Sản phẩm đóng túi thì 500g, chuyên các loại cá là cá chép này, trôi, chấm, rô phi, diêu hồng. Đấy, anh em nhé. Anh em nào quan tâm thì anh em bấm vào giỏ hàng giúp bên em nhé. Em xin cảm ơn ạ.